Xin kính chào quý vị. Bây giờ đã gần hết tháng 4 rồi, nhưng tình hình hạn hán ở khu vực đồng bằng sông Cửu Long vẫn còn diễn biến hết sức phức tạp. Và trong ngày 10 tháng 4 vừa qua, thì Ủy ban nhân dân tỉnh Kiên Giang đã công bố tình huống khẩn cấp về thiên tai gây những cái hậu quả sạt lở nghiêm trọng ở đồng bằng sông Cửu Long do tình hình hạn hán gây ra. Và hôm nay, ngày 24 tháng 4 năm 2024, nắng nóng vẫn còn tiếp tục kéo dài. Chúng tôi mời quý vị về một số điểm ở khu vực này để chứng kiến những khó khăn mà nhân dân ở đây đang gặp phải do tình hình hạn hán gây ra. Bây giờ chúng ta hãy bắt đầu từ ngã ba Rạch Sỏi để tiến về những khu vực nắng nóng nhất ở khu vực này. Mời quý vị cùng theo chân chúng tôi nhé. Bây giờ là 11 giờ 10 phút ngày 24 tháng 4 năm 2024 tại ngã ba Rạch Sỏi, tỉnh Kiên Giang. Nhiệt độ lúc này là 36 độ C, độ ẩm là 60%. Bây giờ chúng ta bắt đầu cuộc hành trình nhé. Hiện nay chúng ta đang có mặt tại ngã ba Rạch Sỏi. Bây giờ chúng ta sẽ đi theo quốc lộ 61 để xuống thị trấn Minh Lương. Sau đó chúng ta vào một số những cái điểm nóng ở khu vực vùng ven biển của tỉnh Kiên Giang để xem những ảnh hưởng của đợt nắng nóng kéo dài này đối với bà con ở đây ra sao. Trước mặt quý vị là quốc lộ 61. Quốc lộ 61 này đã được sửa sang nâng cấp rất khang trang. Mặt đường được trải bê tông nhựa. Vâng, quý vị có thể thấy là bộ mặt của Kiên Giang đã được thay đổi rất nhiều. Kiên Giang bây giờ đã là một thành phố Rạch Giá thuộc tỉnh Kiên Giang. Chúng ta bắt đầu cuộc hành trình này để cùng chia sẻ với bà con ở khu vực đồng bằng sông Cửu Long với những cái khó khăn do đợt nắng hạn kéo dài này gây ra. Vâng, chúng ta đi để cảm nhận được những cái khó khăn của bà con trong cái đợt nắng nóng kéo dài này. Vậy là chúng ta đã ra khỏi địa bàn của thành phố Rạch Giá. Vâng, đây là cái cổng chào tạm biệt của thành phố Rạch Giá. Chúng ta tiếp tục di chuyển trên quốc lộ 61. Rất nhiều những phương tiện di chuyển qua lại, rất vội vã bởi vì nhiệt độ lúc này đang từ từ lên cao. Nắng nóng vẫn tiếp tục kéo dài. Đây là cổng chào của huyện Châu Thành. Vâng, chúng ta bắt đầu rời thành phố Rạch Giá để tiến vào khu vực địa phận của huyện Châu Thành. Vâng, đây đã là khu vực của huyện Châu Thành. Và trước mặt quý vị là thị trấn Minh Lương. Phía bên tay trái quý vị là những cái dãy phố của thị trấn Minh Lương ở ngay khu vực ngôi chợ cũ. Vâng, ở bên trái màn hình quý vị là cái nền của ngôi chợ cũ. Bây giờ đã được giải tỏa rồi. Vâng, và ngôi chợ cũ đã được di chuyển vào phía trong. Bây giờ chúng ta sẽ đi tới ngã ba và rẽ tay mặt để đi vào phía Tắc Cộng. Và chúng ta tiếp tục di chuyển đến một địa phận của huyện An Biên. Vâng, bây giờ chúng ta đang là ở trên con đường tiến vào ngã ba Tắc Cộng. Đường phố ở đây rất sạch sẽ, khang trang. Có thể nói rằng sau nhiều năm chúng tôi không trở lại đây, thì ngày hôm nay nhân cái dịp trở lại An Biên để thăm bà con trong cái đợt nắng nóng này, thì
chúng tôi nhận thấy rằng đường phố ở khu vực tiến vào phía bên trong cảng Tắc Cậu này rất khang trang. Bây giờ nhiệt độ lúc này là 36 độ C và độ ẩm là 60%. Vâng, độ ẩm rất cao làm cho cái không khí nó rất nóng bức, mặc dù là nhiệt độ cũng chưa cao lắm. Bây giờ chúng ta nhận thấy rằng phía hai bên đường cây cỏ cũng đã vàng úa hết do cái sức nóng của cái đợt hạn hán này. Vâng, quý vị có thể thấy là cây cỏ héo úa. Và bây giờ đã là gần hết tháng 4 rồi, nhưng mà tại khu vực này thì cũng chưa có xuất hiện cơn mưa nào, làm cho cái bầu không khí vô cùng ngột ngạt. Bây giờ chúng ta đã đến khu vực vòng xoáy này để chúng ta đi vào khu vực của huyện An Biên. Và một vòng xoáy rất đẹp. Chúng ta sẽ tiến vào quốc lộ 63 để đi qua huyện An Biên. Và trên đường đi qua huyện An Biên, chúng tôi sẽ ghé thăm một cái công trình thủy lợi lớn nhất nước, gọi là siêu công trình thủy lợi. Đó là công trình thủy lợi Cái Lớn Cái Bé, hay người ta còn gọi là đập ngăn mặn của hai con sông Cái Lớn và Cái Bé. Quý vị thấy là hai bên đường cây cỏ héo úa. Vâng, do nắng nóng kéo dài, các cái nguồn nước tưới tiêu đều khô cạn. Cuộc sống hết sức khó khăn đối với những người nông dân, bởi vì người ta cần có nước ngọt để trồng trọt, chăn nuôi. Mà khi mà không có cái lượng nước ngọt cung cấp đủ thì bà con sẽ rất khó khăn. Đây là cầu Xà Xiêm. Vâng, chúng ta đã đến cầu Xà Xiêm rồi. Những cái tên nó mang cái âm hưởng của văn hóa Khmer, bởi vì vùng này thì bà con Khmer rất nhiều, và những cái địa danh thì nó cũng ảnh hưởng bởi văn hóa Khmer. Trong một cái dịp khác thì chúng tôi sẽ nói về những cái địa danh ở khu vực miền Tây này. Hai bên đường với cái sức nóng của những cái đợt hạn hán này, cây cỏ cũng héo úa. Vâng, mặc dù hôm nay là nhiệt độ không có cao lắm, nhưng độ ẩm thì rất cao, làm cho không khí hết sức ngột ngạt. Chúng ta tiếp tục di chuyển về địa bàn của huyện An Biên. Và như tôi đã nói ở phần đầu, chúng ta sẽ thăm một cái công trình thủy lợi, đó là cống ngăn mặn sông Cái Lớn Cái Bé, một siêu dự án có thể nói rằng lớn nhất nước. Sau đó thì chúng ta sẽ đi thăm một số những cái điểm nóng trên cái khu vực này, xem là những cái mức độ hạn hán ảnh hưởng như thế nào đối với đời sống của bà con ở đây. Vâng, bây giờ chúng ta đã đến cầu Cái Bé rồi. Chúng ta di chuyển lên phía trên cầu. Con sông Cái Bé này là một cái con sông chảy qua tỉnh Kiên Giang. Nó bắt nguồn từ xã Hòa Hưng, Dòng Riềng
chảy ngoằn nghèo và đổ ra vịnh Rạch Giá. Con sông này thì nó có chiều dài khoảng 80 km. Lòng sông nó có chỗ rộng từ 100 đến 200 mét, rất rộng, rất là sâu, sâu từ 6 đến 15 mét. Chảy toàn bộ qua tỉnh Kiên Giang gồm các huyện Châu Thành, Gò Quao và Rồng Riềng. Vâng, đây là cây cầu sông Cái Bé. Lúc trước chưa có cây cầu này thì bà con qua lại đây phải đi bằng tàu, hết sức là bất tiện và nguy hiểm nữa. Bây giờ chúng ta đưa mắt nhìn xuống dòng sông Cái Bé. Vâng, sông thì nó phụ thuộc vào cái lượng nước mưa tại chỗ và chỉ có một phần ít là phụ thuộc vào cái mực nước của sông Hậu chảy qua, cung cấp từ kênh Thốt Nốt, Ô Môn, kênh Thác Lác. Vào mùa khô thì sông Cái Bé từ Long Thạnh trở ra nó thường bị nhiễm mặn. Hai bên sông thì nó có khoảng 15 cái nhánh lớn nhỏ là các kênh nối với sông Cái Lớn và nối với sông Hậu như sông Cái Nhum, Tổng Quản, Rồng Riềng, Thác Lác, Trưng Bầu, Thốt Nốt, Thị Đội, Cái Đước, Tà Niên, vân vân. Đó là những cái khái quát cơ bản về dòng sông Cái Bé. Vâng, bầu trời vẫn xanh ngắt. Những cái lọng mây lãng đãng không đủ để tạo nên một cái cơn mưa. Vốn dĩ là bà con ở đây rất mong đợi từng ngày. Vâng, kể từ khi có xin lỗi quý vị, kể từ khi có cây cầu này thì bà con hai bên bờ sông qua lại rất thuận tiện, không phải cách trở như lúc trước nữa. Đợt hạn hán này thì theo như chúng tôi được biết là nước mặn nó đã xâm nhập sâu vào trong vùng nội địa. Có những nơi nó đã di chuyển vào phía trong hàng chục km do hạn hán kéo dài, làm ảnh hưởng không nhỏ đến đời sống sinh hoạt của bà con, đặc biệt là đối với những người nông dân. Người ta cần nước để trồng trọt, chăn nuôi. Do đó mà đối với bà con, đặc biệt là những người nông dân, họ cầu mong mưa hơn bao giờ hết. Và chính vì những cái khó khăn đó mà chúng ta thử đi tìm hiểu để thông cảm với cái nỗi nhọc nhằn khó khăn của người nông dân. Bây giờ chúng ta đi theo một cái dưới cái dạ cầu này. Đây là đã là cầu Cái Lớn rồi. Nhưng trước khi đi qua cầu Cái Lớn thì tôi mời quý vị chúng ta đi theo cái dạ cầu phía bên dưới này để chúng ta đến cái cống ngăn mặn, một cái công trình thủy lợi lớn nhất khu vực đồng bằng sông Cửu Long. Nếu không muốn nói là một cái siêu dự án lớn nhất nước. Đây là cái cầu sông Cái Lớn. Cái siêu dự án, cái đập ngăn mặn đó thì cũng nằm song song với cây cầu này. Cách cây cầu này về phía thượng nguồn khoảng 2 km. Chúng ta ngắm nhìn cái cây cầu rất dài. Nếu mà so độ dài thì có thể sánh với những cái cây cầu Mỹ Thuận hoặc là Vàm Cống. Bởi vì cái độ dài của sông Cái Lớn này có những đoạn nó lên tới 500 mét. Vâng, rất dài. Bây giờ chúng ta đi ra phía bờ sông để cho quý vị nhìn toàn cảnh cái dòng sông Cái Lớn và trao đổi với một người dân đang có mặt ở đây để xem cái tình hình nắng hạn này như thế nào. Mời quý vị cùng theo dõi nhé.
Em cho anh hỏi coi phải cái cống trên kia là cống ngăn mặn không em? Năm nay em ở sông nước này em thấy năm nay nó mặn hơn năm rồi không em? Mặn hơn nhiều hả em? Bây giờ nó đi vô đất liền là khoảng bao xa rồi? Nước mặn đó. Năm nay hạn dữ quá hả em? Tới bây giờ là tháng 4 rồi mà có trận mưa nào chưa em? Vậy hả? Mà cái độ mặn năm nay là ở đây nó lớn hơn mọi năm nhiều hả em? Bà con mình đâu có sinh hoạt bằng cái nước này được hả? Rồi vậy anh cảm ơn em nha. Như vậy có thể nói rằng năm nay thì cái độ mặn của những dòng sông này rất cao do nắng nóng kéo dài, nước biển nó tràn vô. Do đó mà cuộc sống bà con ở vùng này rất khó khăn, không có nước để tưới tiêu. Quý vị thấy xa xa bên kia là cống ngăn mặn. Trong giây lát nữa đây chúng ta sẽ tới đó để tham quan cái công trình thủy lợi này. Xa xa bên kia là người dân người ta sinh sống ở hai bên bờ sông. Đây là cây cầu dài bắc ngang qua sông Cái Lớn, mênh mông sóng nước. Bây giờ quý vị cùng thử độ mặn của dòng sông này nhé. Đây là sông Cái Lớn hay sông Cái Bé em? Còn đây là sông Cái Lớn nha. Còn sông Cái Bé là ở đâu em? Giờ rồi anh cảm ơn em nha. Mấy năm liền chúng tôi không có trở lại đây cho nên không dám chắc. Vì vậy mà chúng tôi phải hỏi một người dân ở đây để biết chính xác cái vị trí. Trong giây lát nữa chúng ta sẽ đến đó để tham quan những cái công trình thủy lợi này. Bây giờ chúng ta thử cái độ mặn ở đây nhé. Xin kính chào quý vị. Trong chuyến khảo sát lần này thì chúng tôi hiện nay đang có mặt tại cầu vượt của sông Cái Lớn. Trước mặt chúng ta là một cái cây cầu rất dài nối đôi bờ sông Cái Lớn, là giúp cho bà con không có phải ngăn sông cách trở như mọi khi nữa. Lúc trước thì khi mà đi qua sông Cái Lớn, Cái Bé này thì chúng ta phải đi bằng phà. Bây giờ thì nó đã có một cái cây cầu rất khang trang rồi. Và ở đằng xa bên kia là cái cống ngăn mặn của tỉnh Kiên Giang. Quý vị có thể thấy là mờ xa đằng kia là cái cống ngăn mặn, một trong những cống lớn nhất của đồng bằng sông Cửu Long. Bây giờ chúng tôi mời quý vị thử cái độ mặn của cái nước sông Cái Lớn này coi năm nay nó như thế nào. Do cái tình hình thời tiết nắng nóng quá nên là bây giờ chúng ta thử cái độ mặn của cái sông Cái Lớn này nha. Đây, và chúng ta thử coi. Rất mặn các bạn ơi. Có thể nói là cái nồng độ mình không có thiết bị để mình đo, nhưng mà chúng ta hình dung ra là nó mặn giống như là nước cá kho của mình vậy, rất là mặn nha. Khi mà chúng tôi có những cái thiết bị đo lường thì chúng tôi sẽ báo cái nồng độ mặn hiện nay, nhưng mà quý vị có thể thấy là nó giống như là nước cá kho vậy. Bây giờ chúng tôi mời quý vị đến cái đập ngăn mặn, một trong những cái đập lớn nhất của đồng bằng sông Cửu Long. Rồi mời quý vị cùng theo chân chúng tôi nha. Bây giờ là 12 giờ trưa rồi. Chúng ta kiểm tra coi nhiệt độ lúc này là bao nhiêu. Vâng, bây giờ là khoảng 38 độ C. Thời tiết bắt đầu nắng gắt rồi. Độ ẩm là 55%. Thời tiết rất oi bức vào thời điểm giữa trưa này. Bây giờ chúng ta sẽ đi theo cái con đường nhỏ này để đến cái cống ngăn mặn, hay người ta còn gọi là cái siêu dự án lớn nhất của đồng bằng sông Cửu Long, hoặc là cũng có thể nói rằng lớn nhất nước. Đây là một cái vườn của bà con ở đây. Người ta trồng dừa xen lẫn với khóm. Chúng ta có thể thấy rằng mực nước cạn khô, chỉ còn lại những cái váng thôi. Cái màu của nó màu vàng như vậy chứng tỏ rằng độ mặn rất cao. Dừa cũng không có thể có trái nổi. Nắng hạn kéo dài. Vâng, quý vị có thể thấy là đây là cái xứ dừa, nhưng mà hiện nay thì dừa cũng rất là ít trái, do nắng nóng kéo dài không có thể chăm sóc được. Khóm cũng vậy, ở dưới là rất nhiều khóm. Bà con cho biết là không có nước để tưới. Nước ở đây cũng đã bị nhiễm mặn rồi.
nên không có thể tưới cho vườn khóm được, cũng như các cái cây trồng khác. Đây là những cái mương bà con dùng nước để tưới cho cái vườn, nhưng mà do nắng nóng kéo dài, mặn nó xâm thực vô, cho nên là không có thể dùng để tưới cho cây trái ở trong vườn được. Bây giờ chúng ta tiếp tục đi về phía cống ngăn mặn của tỉnh Kiên Giang, hay người ta còn gọi là công trình thủy lợi Cái Lớn Cái Bé, có nghĩa là nó nằm ở trên sông Cái Lớn Cái Bé. Vâng, quý vị thấy là hai bên đường cây cối đổ một cái màu vàng, chứng tỏ rằng rất lâu rồi không có một cái lượng mưa nào làm cho cây cối cằn cỗi. Vâng, chúng ta có thể thấy rằng đối với những cái đất nước nông nghiệp thì vấn đề thời tiết khí hậu là vô cùng quan trọng trong cái việc canh tác. Do đó phụ thuộc rất nhiều vào thiên nhiên. Chính vì vậy mà việc bảo vệ thiên nhiên, bảo vệ rừng, bảo vệ tài nguyên, trong đó có tài nguyên nước, là vô cùng cần thiết đối với những cái đất nước nông nghiệp như chúng ta. Vâng, chỉ có khi nào mà quý vị ở vào cái hoàn cảnh như những người nông dân miền Tây này, quý vị mới cảm nhận được sự quan trọng của nguồn nước đối với đời sống con người như thế nào. Vâng, thưa quý vị, hơn ai hết chỉ những người nông dân mới có thể hiểu được cái điều quan trọng của thời tiết ảnh hưởng như thế nào đến mùa màng, đến đời sống sinh hoạt của người nông dân ở đây. Bây giờ chúng ta đã nhìn thấy đập ngăn mặn rồi. Đây là toàn bộ cái cống ngăn mặn của sông Cái Lớn. Chúng ta cùng quan sát nhé. Vâng, ở rất xa, nhưng mà tôi zoom lại để cho quý vị thấy. Khi đến gần, quý vị mới thấy được cái mức độ khổng lồ của một cái công trình siêu dự án này. Vâng, thấy như vậy nhưng mà nó còn rất xa. Chúng tôi muốn quay lại để cho quý vị nhìn thấy rõ hơn. Đây là những cái khu vườn của người nông dân ở đây. Tất cả đều bỏ hoang do nước mặn nó xâm thực vào. Ở dưới những cái mương này, cái màu xanh vàng như thế này chứng tỏ là độ mặn rất cao. Bây giờ chúng ta trao đổi với một người dân về tình hình thời tiết năm nay như thế nào các bạn nhé. Tháng này ở đây mình có trồng rẫy gì được không anh? Dạ. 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 Năm nay cái nắng hạn quá trời phải không anh? Mỗi năm là vào tháng 4 này là có mưa chưa anh? Dạ, còn năm nay là tình hình nắng quá anh ha. Dạ, anh mà cái hàng năm thì cái khu vực này là tháng này là mình có trồng rẫy đồ gì được chưa anh? Chỗ này ông chủ ông mới lên tính trồng mà. Dạ. Ta tấm cống thì nó ngập hoài. Dạ, mà có nước nắng quá, nước mặn nó tràn vô phải không anh? Nó vàng như này là cái mức độ mặn nó dữ lắm hả? Năm nay mặn. Dạ, vậy là mình phải chờ mưa thì mình mới có thể trồng. Bây giờ chắc hết trồng rồi, tại vì mấy tháng trước nước ngọt á mà đóng cống ngập nhà luôn á. Dữ vậy hả anh? Cái chòi tôi đằng này ngập đâu nửa không giọt. Dạ, vậy là cái cống này là cống ngăn mặn của kênh Cái Lớn nha, sông Cái Lớn nha. Rồi những cái tháng hạn như vậy là người ta phải đóng cống lại để cho nó khỏi mặn nó tràn vô trong nước ngọt hả anh? Dạ, dạ. Tháng ngọt người ta đóng thử mà ngập. Dạ, dữ. Dạ, như là thường thì tới bao lâu thì mới có thể xả cống được anh? Ta chủ yếu là ngăn cái mặn
đó người ta mặn quá người ta ngăn rồi. Dạ. Người ta vô trong. Dạ. Vậy là cái năm nay thì nước nó mặn nó tràn vô, mà cái tình hình mà còn nắng kéo dài như vậy thì nó còn mặn nữa phải không anh? Mưa chứ nó bỡ không biết khi nào đi. Dạ. Vậy là khi mà mặn vậy thì ruộng rẫy của bà con mình là phải để cái trống vậy, không đâu có trồng gì được. Dạ. Ở trong lộ thì nó có trồng được mà nó chết quá chết. Ở bên trong lộ cũng chết nữa hả? Trong rẫy cũng chết. Dạ, nó có cái đường, có cái lộ này để nó ngăn mặn rồi nhưng mà nó vẫn tràn vô được phải không anh? Ít, nó tràn ít rồi nhưng mà nắng quá, tại lý do nắng quá. Dạ. Năm nay hạn kéo dài, không có mưa, rồi nước biển thì nó dâng cao nên nó tràn vô. Dạ, làm cho khó khăn cho bà con quá. Dạ. Rồi em. Đó là những cái khó khăn trực tiếp của người dân ở đây. Do hạn hán kéo dài, mặn xâm thực và không có mưa, nên việc trồng cấy những cái cây nông nghiệp rất khó khăn, và thậm chí là cây không sống nổi nữa, như một anh nông dân vừa trao đổi với chúng ta. Vâng, chúng ta chia sẻ những khó khăn với người nông dân. Chúng ta có đi đến đây, chúng ta mới hiểu được những cái nỗi nhọc nhằn của người dân. Bây giờ chúng ta đã có mặt ở trên cầu đi qua cái công trình thủy lợi siêu dự án này, gọi là cống thủy lợi Cái Lớn Cái Bé, hay người dân ở đây gọi là cống ngăn mặn. Vâng, chúng ta đi lên phía trên. Cống ngăn mặn này là một trong những cái công trình thủy lợi lớn nhất của đồng bằng sông Cửu Long, hoặc là cũng có thể nói rằng đây là một cái công trình lớn nhất cả nước. Đây là một cái công trình ngăn mặn, nó có 11 cái van xả. Những cái van này là cái van để điều tiết nước tùy theo cái nhu cầu xả hay là ngăn lại mà người ta sẽ đóng hoặc mở một trong 11 cái van này. Mỗi một cái trụ như thế này là một cái van ở bên dưới. Rất tiếc là chúng ta không có ghi là hình lại ở cái bên dưới cái cầu này. Bên dưới là những cái van điều chỉnh hoàn toàn tự động, có một cái trung tâm điều hành cái cống này. Vâng, quý vị có thể thấy rằng đây là một cái công trình thủy lợi lớn nhất nước. Công trình thủy lợi Cái Lớn Cái Bé, hay còn gọi là cái cống Cái Lớn Cái Bé, là một cái công trình thủy lợi gồm 2 cống ngăn mặn. Một cái cống ở trên sông Cái Lớn mà quý vị đang nhìn thấy đây, và một trên sông Cái Bé tại huyện Châu Thành và huyện An Biên thuộc tỉnh Kiên Giang. Đây là một cái công trình thủy lợi lớn nhất Việt Nam hiện nay về quy mô. Khẩu độ thông nước, có nhiệm vụ kiểm soát nguồn nước mặn, nước ngọt và nước lợ, tạo điều kiện sản xuất cho các cái mô hình sản xuất của người dân theo cái hệ sinh thái cho cái vùng hưởng lợi, với diện tích tự nhiên là 384.120 hecta thuộc các tỉnh Kiên Giang, Hậu Giang, Sóc Trăng, Bạc Liêu, Cà Mau. Công trình thường được báo chí Việt Nam gọi một cái tên là siêu cống, và công trình này hoàn toàn do các cái kỹ sư người Việt Nam thiết kế và thi công. Đây, quý vị thấy đây là một số các cái người ta đang đi câu cá ở đây. Chúng ta nhìn trên dòng sông Cái Lớn nhé. Quy mô của cái công trình thủy lợi này được khởi công từ tháng 10 năm 2019 do chủ đầu tư là Ban Quản lý Đầu tư và Xây dựng Công trình Thủy lợi 10 thuộc Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam. Công trình có mức đầu tư của dự án hơn 3.309 tỷ đồng bằng nguồn vốn trái phiếu của chính phủ. Đó là vài cái nét sơ lược về cái công trình siêu dự án thủy lợi này. Bây giờ chúng ta tiếp tục đi về phía khu vực của huyện An Biên để xem coi những người dân ở đây có chịu ảnh hưởng bởi cái đợt nắng nóng này hay không. Chúng ta thấy là hai bên đường cây cỏ đã vàng úa. Vâng, quý vị có thể thấy là những cây cối ở hai bên đường.
xơ xác do nắng nóng. Đây là cầu Cái Lớn. Hồi nãy là cái công trình thủy lợi. Còn đây là cái cây cầu. Cây cầu này thì xây dựng trước cái cống ngăn mặn đó. Bây giờ chúng ta đi lên phía trên cầu của sông Cái Lớn này nha. Quý vị biết là sông Cái Lớn là một cái con sông lớn nhất của tỉnh Kiên Giang. Nó bắt nguồn từ kênh Thị Đội, huyện Thới Lai, thành phố Cần Thơ. Và nó có cái dòng chảy rộng dần vào Kiên Giang tại địa phận xã Vĩnh Thắng, huyện Gò Quao. Từ đây thì nó chảy theo cái hướng Tây Bắc, đổ ra vịnh Rạch Giá. Sông này nó có chiều dài khoảng 60 km. Lòng sông nó rộng từ 200 m, có chỗ lên đến 500 m. Và khi mà ra đến gần bờ biển thì nó rộng đến 2 km. Một con sông rất lớn. Độ sâu của nó thay đổi từ 6 đến 15 m. Sông chảy qua và làm ranh giới tự nhiên giữa các huyện Gò Quao, Vĩnh Thuận, An Biên và huyện Châu Thành. Quý vị biết rằng sông Cái Lớn này nó nằm hoàn toàn ở trong vùng đồng bằng, nên bản thân nó không có nguồn cấp nước. Thủy chế và cái lưu lượng của sông thì hoàn toàn phụ thuộc vào lượng nước mưa và một phần do sông Hậu chảy qua. Mùa khô thì nó không có nguồn cấp nước, mực nước ở nội địa thấp, do đó mà nước mặn nó rất dễ tràn vào phía trong nội đồng. Và có những năm mà nó tràn vào lên đến hàng chục km, gây ảnh hưởng không nhỏ đến cái đời sống sinh hoạt cũng như là cái công việc nuôi trồng thủy sản của người dân ở đây. Đến mùa mưa thì mực nước cao, lượng nước khá lớn. Có những lúc mà lưu lượng nó lên tới 522 mét khối trên giây. Thì cái lúc đó cái sông nó sẽ được ngọt hóa trở lại. Hai bên sông thì nó có khoảng 15 cái nhánh lớn là các kênh rạch, kênh đào để thoát nước cho rừng U Minh, như là kênh Xếp Ba Tàu, Xẻo Cạn, Xẻo Ngoào, Nước Trong, Ngang Gừa, Hốc Hỏa, hoặc nối với lại sông Cái Bé như là Nước Đục, Cái Su, Cái Bằng Lớn, Gò Quao, Tắc Cậu, vân vân. Đó là những cái nét giới thiệu sơ lược về con sông Cái Lớn này. Bây giờ chúng ta đi thăm một cái cánh đồng ở đây để thấy cái sự khốc liệt của hạn hán. Quý vị thấy là cánh đồng đã cày rồi nhưng mà không có nước, không có mưa, cho nên là vẫn còn phải nằm chờ đợi ở đây. Vâng, không cách nào khác. Bà con chỉ mong chờ những cái cơn mưa xuống, nó sẽ làm dịu đi tình hình. Và quý vị thấy là trước mặt quý vị cái con rạch ở trong cái đồng ruộng này đã khô trơ đáy ra rồi. Có thể thấy người dân rất khó khăn trong cái việc làm lúa, bởi vì không có nước ngọt thì không có thể gieo trồng được. Đây quý vị thấy là cái rạch ở như chung quanh cái ruộng này để tưới tiêu cho ruộng lúa đã khô trơ đáy. Rất khó khăn cho bà con. Bà con đang là mong chờ từng cơn mưa để làm dịu đi cái nóng bức của những cái ngày nắng hạn này. Đây, quý vị thấy, có thể thấy rằng tôi đang đứng ở dưới cái lòng cái con kênh rạch này, không một giọt nước, đã khô cứng lại hết rồi. Xa xa ở kia là những cái cánh đồng chỉ có nằm chờ những cơn mưa đầu mùa đến, để khi mà nó ngọt hóa trở lại thì bà con mới có thể gieo trồng được. Đây cũng là một cái cảnh đất đã được cày ải rồi, nhưng do nước mặn cho nên bà con không có thể gieo trồng được. Quý vị có thể thấy rằng
đối với bà con nông dân thì nguồn nước là cái huyết mạch, một cái yếu tố cốt lõi để giúp cho bà con có thể sinh sống được bằng cái nghề nông nghiệp này. Do đó nước là một cái nguồn tài nguyên vô cùng quý trọng của bà con ở đây. Quý vị ở thành thị thì có thể không cảm nhận được những cái khó khăn do nắng nóng, do hạn hán gây ra trực tiếp đối với người dân bằng những người ở nông thôn, bằng những người trực tiếp canh tác mùa màng ở đây. Vâng, bà con rất khó khăn. Bây giờ chúng ta tiếp tục di chuyển đến một địa điểm khác. Vâng, đây là một cánh đồng. Tất cả chỉ chờ đợi những cái cơn mưa đầu mùa ập đến, đem lại cái niềm vui, đem sức sống cho đồng ruộng. Bây giờ chúng ta tiếp tục di chuyển về phía huyện An Biên. Đây là cầu Xẻo Su. Chúng ta tiếp tục đi qua cầu Xẻo Su để về phía trung tâm của huyện An Biên. Nắng nóng lúc này đã tăng lên rất nhiều, do bây giờ là giữa trưa, cộng với cái sức nóng từ mặt đường nó phản chiếu lên, làm cho chúng tôi vô cùng ngột ngạt. Những cái áng mây lơ đãng ở trên bầu trời kia không đủ để kết tinh lại thành những giọt nước, để làm thành cơn mưa, đáp ứng cái lòng mong đợi của bà con ở đây. Đây là một cái vòng xoay nữa. Vâng, có thể nói rằng sự khao khát những cái cơn mưa đầu mùa đã làm cho không ít người chúng ta tin vào những cái yếu tố thần linh. Và vừa rồi thì ở trên các cái trang mạng thông tin có phản ánh một cái trường hợp có một người có cái khả năng cầu mưa. Vâng, nhưng đó chỉ là những cái điều mang yếu tố mê tín, và rất may là đã được chính quyền của chúng ta tuýt còi kịp thời, tránh ảnh hưởng đến những cái tâm lý bất an cho người dân. Vâng, chúng ta đang di chuyển về phía trung tâm của huyện An Biên. Đây là cổng chào. Vâng, một cái cổng chào rất khang trang. Bây giờ là hơn 1 giờ rồi. Chúng ta thử kiểm tra lại coi nhiệt độ lúc này là bao nhiêu nhé. Vâng, nhiệt độ lúc này là gần 40 độ quý vị ơi. 40 độ rồi. Rất nắng nóng. Độ ẩm lúc này là giảm xuống còn 50%. Vâng. Nhiệt độ cộng với độ ẩm làm cho không khí vô cùng ngột ngạt. Nhưng chúng ta vẫn tiếp tục đi để đồng hành, để thông cảm với người dân những cái khó khăn, những cái vất vả do hạn hán gây ra đối với người nông dân một nắng hai sương. Bây giờ chúng ta vào một cái vùng nông thôn. Đây là một hướng đi xã Tân Yên, Tây Yên A.
một hướng đi về trung tâm thành phố Rạch Giá. Chúng ta đi vào tận nơi người nông dân sinh sống, ở giữa những cái cánh đồng hoang vu, thì chúng ta mới cảm nhận được sự khát khao một cơn mưa đầu mùa đến với họ. Vâng, mời quý vị cùng theo chân chúng tôi nhé. Chúng ta bắt đầu vào một cái khu vực của bà con nông thôn ở đây. Tuy là đường nông thôn nhưng cũng đã được tráng xi măng rất khang trang. Đầu tiên có thể thấy một cái khung cảnh rất là bình yên. Tuy nhiên hai bên đường thì cây cỏ cũng đã vàng úa, tạo nên một cái vẻ sơ xác của những cái tháng ngày nắng hạn. Vâng, ở nông thôn khu vực này còn rất là thưa dân cư, chủ yếu là bà con sống ở đây để làm ruộng ở phía sau hè. Hai bên đường quý vị có thể thấy là nắng nóng đã làm cây cỏ héo úa. Vâng, bây giờ đã là cuối tháng 4 rồi, nhưng vẫn chưa có một cơn mưa nào. Mọi năm thì vào những tháng này thì mưa cũng đã đều. Bà con gieo xạ mùa màng đã tươi tốt rồi. Còn năm nay thì cho đến giờ này, như quý vị thấy trên màn hình, cây cỏ héo úa. Ruộng nương chỉ có chờ đợi những cái cơn mưa đến thì bà con mới có thể gieo trồng được thôi. Xa xa kia là những cái đồng ruộng cũng đã đang nằm để chờ mưa. Bà con đốt đồng, dọn ruộng để chờ đợi cơn mưa đến thì mới có đủ nước để gieo trồng được. Quý vị thấy là ở trong vườn cũng vậy, cây cỏ héo úa. Chúng ta thử tiến vào sâu ở phía bên trong để gặp gỡ trực tiếp những người dân ở đây. Chúng ta mới cảm nhận được những cái sự khó khăn của bà con khi mà nắng nóng kéo dài như thế này. Vâng, quý vị có thể thấy là những cái lá cây xơ xác vì nắng nóng. Vâng, những cái khung cảnh nhìn qua, chúng ta cũng đã có thể nhận thấy rằng những cái lá cây vàng úa. Đây là một cái vườn mía. Xa xa bên kia làn khói đó là bà con đang là dọn nương rẫy để chỉ có chờ những cái cơn mưa đổ đến thì bà con bắt tay vào gieo trồng. Không thể nào khác được, bởi vì đối với ngành nông nghiệp, chúng ta hoàn toàn phụ thuộc vào thời tiết, vào khí hậu. Nếu nắng nóng kéo dài thì tất cả chúng ta không có thể nào bắt tay vào sản xuất được. Nhiều khi những phương tiện khoa học kỹ thuật cũng không có thể nào vượt qua được những cái yếu tố khắc nghiệt do thời tiết đem lại. Đây là những cánh đồng nằm trơ ra để chờ đợi những cái cơn mưa. Vâng, đã lâu lắm rồi không có một cơn mưa nào đến với khu vực này. Vâng, có thể chính vì sự khao khát những cơn mưa
mà có một người nào đó đã tự xưng là có khả năng cầu mưa, và cũng đã có những cái vị học giả, nghe nói đâu là một tiến sĩ, cũng đề xuất cho cái người này cầu mưa cho bà con ở đồng bằng sông Cửu Long. Rất may là chính quyền các cấp đã ngăn chặn kịp thời, không để cho những cái yếu tố đó nó ảnh hưởng đến cái tâm lý của con người, nó ảnh hưởng đến tâm lý của bà con nhân dân. Vâng, chúng ta tiếp tục tiến vào phía trong. Nắng nóng, không một người nào bước ra đường nếu không có việc cần. Thường thì bà con ở trong nhà để tránh nắng, bởi vì lúc này thì cũng không có công việc gì để làm, bởi vì nắng hạn, không có nước ngọt, cho nên lúc này cũng là những cái lúc nông nhàn. Bây giờ chúng ta gặp một người dân để xem họ có khó khăn gì trong cái thời tiết nắng hạn kéo dài này hay không nhé. Anh cho em hỏi thăm cái con kinh này bây giờ là nước mặn không hả anh? Dạ, năm nay nước hạn hán quá rồi, tới tháng này là tháng 4 rồi mà vẫn còn nước mặn hả anh hai? Mặn dữ lắm, mặn đắng luôn mà. Rồi bà con mình sinh hoạt bằng nước ở đâu mà mình sinh hoạt được? Nước cây nước. Một cây nước là mình khoan nha. Dạ, khoan thì bao sâu mới có nước ngọt anh? Thì nó tùy theo ống, tùy theo mạch nước nữa. Dạ. Vậy là có năm nào mà hạn hán nhiều kéo dài như năm nay không anh? Không, có năm nay là hạn hán là nóng dữ hơn mọi năm luôn đó. Mỗi năm là tháng này có mưa lai gai. Mưa lai gai. Dạ, nó có ảnh hưởng nhiều tới cái sinh hoạt với mà trồng rau màu lúa đồ của bà con không anh? Cây nào đâu. Tháng này ở đây ở đất tới mía mà còn chết nữa mà. Dạ. Mía mà chết luôn tôm thôi ở đây mà. Rồi, là chết hết. Dạ, còn bình thường thì hàng năm thì tới tháng mấy mấy dòng sông này là nó mới bị mặn vô anh? Nó là mặn sau Tết 2-3 bữa gì à. Dạ. Cái này nó hột lại chắc cỡ tháng 5 cuối tháng 4 thì trời mưa xuống mới có ngọt lại. Dạ. Mưa già nó mới ngọt. Dạ, vậy là bà con mình bây giờ chỉ có trông mong mưa thôi phải không anh? Có ngày gì không đi trốn gì không đó. Dạ. Rồi ruộng rẫy mình có trồng gì được không anh? Không trồng gì đâu, trồng rau ăn còn không được nữa. Dạ, vậy là năm nay nắng hạn kéo dài bà con mình khó khăn nhiều hả anh ha? Dạ, giờ cầu mong sao cho nó mau mưa. Dạ. Có nhiều thôi chứ không cầu gì chứ. Dạ. Vậy thôi bà con mình cố gắng, giờ mình trông chờ vô có mưa sớm được ngày nào thì bà con mình mừng ngày đó. Cái dạng của nó mía bọng vậy là nó chết hết trơn luôn. Dạ. Mía chết chỉ mía là đi hết. Cắt mỗi năm từ đó giờ đâu có năm nào như năm nay đâu. Dạ, vậy thôi em cảm ơn hai anh nha. Dạ. Quý vị vừa nghe những cái khó khăn của người nông dân khi mà nắng hạn kéo dài. Cây mía, cây lúa không thể nào sống nổi, nước cũng không có để sinh hoạt. Nếu nhà nào có điều kiện thì người ta khoan giếng, còn không thì cũng rất khó khăn trong cái việc tìm kiếm cái nguồn nước ngọt để sinh hoạt. Và anh cho biết là tới cây mía cũng chết luôn, không có thể nào sống nổi do nắng nóng kéo dài. Quý vị thấy trước mặt quý vị là những cái cây lá mía nó bị héo tóp những cái lá lại. Quý vị có nhìn thấy rõ không? Những cái lá nó héo tóp lại trong cái nắng nóng này. Còn ở bên kia cũng là một cái vườn mía nữa, xơ xác, vàng úa, những cái lá chỉ còn những cái đọt là hơi xanh nhưng cũng tóp lại vì nắng nóng rồi. Và như lời người dân vừa kể thì năm nay hạn hán kéo dài quá lâu, cho đến cuối tháng 4 dương lịch rồi mà vẫn chưa có một cơn mưa nào. Vâng, bà con chỉ có cầu mưa chứ không có cầu cái gì khác, như cái lời tâm sự của một anh nông dân vừa cho chúng ta biết hồi nãy. Vâng, rất khó khăn. Ở như thành thị thì chúng ta còn có nguồn nước ngọt,
Còn ở nông dân thì ở vùng sâu vùng xa này thì chỉ trông chờ vào nước mưa. Nhà nào mà có điều kiện thì mới có cái cây nước, gọi là cây nước, tức là cái giếng khoan ở dưới, nhưng cũng rất tốn kém. Quý vị thấy là cánh đồng ruộng nằm trơ ra đây để chờ mưa, chờ những cái cơn mưa ập đến thì mới có thể gieo trồng được. Quả là rất khó khăn cho bà con ở đây nếu mà tình hình nắng nóng vẫn còn tiếp tục kéo dài. Như vậy là tôi vừa đưa quý vị đi tham quan một số những cái điểm nóng trong cái khu vực ở miền Tây này, về cái tình hình nắng hạn kéo dài đã ảnh hưởng như thế nào đến đời sống của bà con nông dân ở đây. Xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin quý vị like, chia sẻ, đăng ký kênh để theo dõi những chương trình đặc biệt của chúng tôi về đời sống của người dân miền Nam cũng như các cái hoạt động sinh hoạt khác. Xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.